Alo, ok anh em ơi. Thì như mình đã có spoil cho em trước là ngày hôm nay là chúng ta sẽ có một cái video gọi là hành trình của năm 2022. Thì đây bây giờ chúng ta sẽ có cái video hành trình của năm 2022, nhưng mà thật ra là nếu mà anh em nào muốn một xe bản full ấy thì chắc là mình sẽ để ở đằng sau nhé. Còn đây thì cái đoạn đầu tiên ấy mình sẽ lướt qua cho anh em những cái thông tin chính về những cái thứ mà chúng ta sẽ có trong khoảng nửa đầu năm nay anh em nhé. Ok, bây giờ chúng ta hãy cùng đi lấy những cái thông tin quan trọng luôn anh em nhé. Sẽ để bé tiếng thì cái này là có tiếng Việt rồi. Giám đốc thiết kế này, ông giám đốc thiết kế này, ông giám đốc trò chơi, giám đốc chiến lược. Đấy, đoạn đầu thì cũng không có gì đâu, đoạn đầu nó chỉ là nói lại những cái mà nhìn lại các thứ này. Đây, Builder này như là cái phiên bản gần nhất hay sao. Ui, nhìn cái quả hoa linh lục địa này. Cái đây là cái đợt mà có mấy cái bọn KDA các thứ thì phải. Đợt đấy thì mình bỏ rồi. Đợt đấy thì mình chưa chơi. Đợt đấy mình chơi rồi, mình bỏ lâu lắm rồi. Đây là chung kết thế giới nhá. Ok, bắt đầu đến năm 2022. Đây, đoạn này là đoạn quan trọng này. Đây chúng ta sẽ có khá là nhiều PvE với lại nội dung mới. Đây là một trong số những cái mới, thì tức là bây giờ đánh xong ấy, xong chúng ta có được đồ, đương nhiên cái giao diện nó sẽ đổi một chút rồi đúng không? Và còn đằng sau đấy anh em cứ chờ một chút nhé. Wow, đấy, chúng ta sẽ được nhiều kinh nghiệm hơn. Đồ tím, Guardian Angel, cái này là gắp giáp thiên thần cho anh em biết rồi. Đây, quan trọng là nó sẽ mở level 30, anh em có nhìn thấy không? Level 30 thì mình đã nói rồi đấy. Thì level 22 nó chưa mắc đâu. 22 là nó chỉ ở phiên bản này thôi. Đây nó còn mở level 30 mà đây mới là 2 sao nhé. Mình cũng chưa biết là mấy cái sao này nó như nào. Tức là hình như là càng nâng cấp sao lên thì nó sẽ còn thay thêm sức mạnh nữa thì phải. Đấy, tiến trình sẽ không bao gồm việc thăng cấp. Anh em có thể nhìn thấy ở bên dưới góc nhỏ bên dưới này là nó sẽ có một cái huy hiệu gì đấy với thêm mấy cái cục đá xanh gì đấy, thì chúng ta phải cày những cái đấy để có thể thêm sao cho bọn này. Đấy, thêm sao vào trong là hình như là đúng rồi, là mình thấy theo nó nói là chúng ta có thể đổi được starting deck. Đây, ở cái chỗ starting deck này thì anh em có thể gọi là đổi cái deck mặc định đấy. Nếu mà cảm giác như một số con mà nó kiểu nó cho anh em đồ nó hơi vớ vẩn ấy thì mọi người cũng hoàn toàn có thể đổi được cái ấy đấy nhá. Đổi được cái starting deck, cái deck khởi đầu ấy, hoặc là cái sức mạnh này, cái sức mạnh này anh em cũng có thể đổi được này. Đấy, sức mạnh khởi đầu cũng có thể đổi được. Cái sức mạnh nâng cấp hay sao ấy, hình như là sức mạnh nâng cấp của từng con tướng hình như cũng có thể đổi được. Đấy là cái quan trọng nhất anh em nhé. Và nên mở tướng thì chắc chắn là vì sao họ sẽ mở map rồi. Đó. Nó còn có cả overview. Ui, cái này còn mắc tận 5 sao rồi. Nhìn khủng khiếp nhỉ, 3 sao này, vẫn còn khuyết 2 sao nữa cơ. Overview này là tổng quan nhé. Star Power là cái chỗ sao, số sao anh em mà nhìn thấy đấy. Champion level thì chắc là cấp của tướng chắc anh em biết rồi đúng không? Chúng ta hay cày cấp bao nhiêu đấy? 22 đấy. Starting deck là deck khởi đầu này. Còn cái relic này là cái cổ vật nhé. Có lẽ sẽ có thêm cổ vật nữa, nhưng mà mình đã không biết là có nãy là có đồ tím đúng không? Giáp thiên thần là đồ tím à? Thế là chúng ta sẽ bắt đầu là có đồ tím rồi đấy. Đây, quan trọng bên này nữa là anh em có thể nhìn thấy là chúng ta đã có mở được đến slot ô đồ thứ 3 rồi. Ô đồ thứ 3 rất là dễ chơi anh em nhé. 2 món đã cảm giác khỏe rồi đấy, kiểu ô đồ thứ 3 xong bây giờ ví dụ mình lên con tướng level 18 đi. Mình đã lấy có cái sức mạnh thứ hai là mình khỏe, sức mạnh đúng rồi, nâng cấp level thứ 2 khỏe lắm rồi, thì nhiều đồ này nó thì mấy cái ải nó phải cực kỳ khó, nó phải khó hơn nữa, chứ còn không nếu mà ải bình thường với 3 món thế này rồi sức mạnh cao, level cao đánh thế này thì làm sao mà thua được đúng không? Ví dụ như kiểu cầm con Yasu nó chém cho thịt tung tóe hết à. Đổi lá bài này, tăng cường sức mạnh, tăng cường đặc biệt này. Now, an overhaul like this is going to require a progression reset, but that won't happen until the spring. So keep. Tức là nhiều cái thế thì nó phải mất công đến tận đấy đúng không? Mùa xuân đúng không? Mùa xuân thì làm tháng 1, 2, 3 thì
Tức là không thể xong trong một xuân được. Thì như cái mình spoil trước cho anh em là nó sẽ tận tháng 5 cơ. Tháng 5 thì nó mới update cái patch chuyên biệt 2.0. Thế nên là còn lâu lắm, qua sinh nhật mình cơ. Anh em cứ tặng quà sinh nhật mình xong rồi mới đến. As our priorities shift for all this new content, some features like expeditions Đây, chúng tôi sẽ loại bỏ các tính năng như viễn chinh thì đúng rồi. Viễn chinh sẽ đi bụi mất nhé. will churn out until we have a chance to reimagine a draft. Người ta sẽ thiết kế lại một cái trải nghiệm PVP theo kiểu chọn bài mới. But Anh as em of nào mà February chưa 15th, chơi thì we've cố gắng uncapped chơi the nốt number đi. of times we can get weekly rewards. So if you've got tokens left, make sure you get your last runs in before the spring update. Đấy, cố gắng chơi nốt rồi cố gắng xài nốt xui chứ nhưng mà mình lười lắm, mình chả chơi đâu. Thanks again, and stay tuned for more PvE news in the coming months. Now Andrew will take you through the rest of the roadmap for 2022. Ok. Thanks, Dave. Tiếp theo chúng ta sẽ đến một số với thông tin cũng rất là quan First, let's trọng talk- anh em nhé. Ok, skip qua đoạn đây. Từ mới. Jhin, the virtuoso. Art requires a certain cruelty. Beat runeterra champion. Đây là một trong cái đoạn rất quan trọng nhất này. Runeterra Champion runeterra. Nó sẽ có một quy tắc xây dựng bộ bài riêng như anh em thấy đây là khu vực đúng không? Và đây là con Jhin. Đây sẽ là con tướng đầu tiên mà nó không cần khu vực, không theo một khu vực nào hết. Nó có thể build một bộ bài riêng. champion has specific building rules that Đấy là nó có thể chọn được bài ở tất cả các khu vực chứ không riêng một khu vực nào hết. are unique to them. As an example, putting Jhin in a deck Đưa Jhin vào bộ bài có thể dùng các lá bài từ có kỹ năng từ mọi khu vực khác. Đấy nhá, các con bài có kỹ năng em nhá, những con nào có kỹ năng là có thể ném vào. Thì Champion of Runeterra là tức là vị tướng của Runeterra ấy, thì tức là sau này nó sẽ có nhiều con. Nó cũng có thể sẽ như con Jhin này không theo khu vực và nó sẽ chọn được một số lá khác như kiểu có thể thôi. Là một số lá như kiểu chọn được bài phép ở khu vực khác chẳng hạn như kiểu, nhưng mà nếu là con Jhin nó sẽ chọn lấy kỹ năng của khu vực khác. Đấy. with skills from all Anh other em nhìn thấy đấy. regions. This opens up a ton of new ways to strategize. Đấy, nó sẽ mở ra nhiều chiến thuật đa dạng. Ủa, thì con Jhin này nó sẽ làm cái gì bùng nổ đây? Nhìn thấy nhá, đây anh em có nhìn thấy con Jhin là một con 4 mana, đúng rồi, Jhin thì chỉ có thể 4 mana thôi, không thể nào nhiều mana hơn được. And we can't wait for you to see how other runeterra champs will shake up deck building in expansions to come. Next, a quick update on competitive in 2022. Seasonal Rồi, gần như là cái thông tin quan trọng là cũng hết rồi. Đến đoạn này là đoạn giải đấu theo mùa thôi thì nó cũng không có gì cả. Cái này chắc chỉ anh em nào theo dõi giải thì mới để ý thôi, chứ còn lại thì chắc là anh em cũng không cần quá để ý đâu. Anh em nào xem mình thì cũng để ý cái này cũng được. Tại vì hầu hết các giải để mình cắt, nhưng mà ở đây nó có một cái thông tin quan trọng này. Đây này. Đấy, chính là cái này. Tuy nhiên năm nay chúng tôi sẽ không phát trực tiếp giải đấu theo mùa trên các kênh chính thức nữa. Tức là bây giờ mà không mà phát trên Facebook các thứ thì mình bị nghèo rồi anh em ơi, đã nghèo rồi lại còn bị nghèo nữa. Nếu mà mình không có như thế thì làm sao mà đi ngồi cát để có lấy xèng đây anh em. Thế là lại bị nghèo rồi. broadcast for each seasonal tournament. Instead, we're going to double down and devote all of our efforts to Worlds this year to make sure Dành toàn bộ cho chung kết thế giới năm nay. Thì thật ra giải đấu theo mùa là đến tháng 5 cơ, thì không biết là ý người ta đang nói là tất cả các giải đấu theo mùa hay là chỉ chung kết thế giới thôi ấy. Tôi thắc mắc, hy vọng là chỉ chung kết thế giới thôi. Mình cũng chưa biết được, nhưng mà nếu mà mất đi cái cát này lại bị nghèo anh em. Khổ lắm nữa. Đây. Xong là Lastly, I want to talk about our balance games. lịch cân bằng, We just saw a một massive bản cân balance bằng patch lớn gồm with có over 30 thay 30 đổi. changes. And you can expect more Và những patches phiên bản like như vậy this sẽ cập every bến other 2 month. tháng một lần, đúng rồi. Thanks to your Tháng 5 sẽ update thì như update một lần to, với lại tháng 7 nữa thì phải. input, we've brought Tháng some 5 khá là familiar nhiều faces and strategies thứ like bùng nổ đấy. control back into really just 3 teams. Đấy, như cái con ấy này, con người dò đường này bị ném một phát là hết. Gần như đến đoạn này là hết rồi, không còn gì cả. Một số cái này chỉ là chế độ mù màu các thứ thôi. Đoạn này người ta bảo là sẽ cho thêm một số cái tạo thêm nhiều cái hoạt ảnh skin nữa. Nhiều skin mới, có thêm nhiều hoạt ảnh hay ho ấy. Đấy, gần như là cũng hết rồi. Và sinh nhật thì sẽ tặng 2 skin V và Jhin Arcane. Cái này thì mình nói với anh em trước rồi, khá là lâu rồi.
Đấy, gần như là cũng hết rồi, không còn gì cả. Những cái thông tin chúng ta cần để ý đấy là cái con đường anh hùng này. Đây, một trong những cái chế độ rất là đam mê này. Đấy, anh em nhìn thấy không, có đồ tím đấy nhá, đồ legendary này, lên cấp 30 này, có thể thay đổi deck này, tăng sao cho gem, rồi thay đổi sức mạnh đặc biệt của nó, rồi cái thêm là cái con Jhin nữa. Jhin là một con 4 mana nhá, Jhin là con tướng 4 mana, không cần khu vực luôn, đỉnh cao vãi đái luôn, có thể chọn được tất cả các con có kỹ năng ở khu vực khác nữa. Nó đâm ra là chúng ta sẽ được múa rất là nhiều ấy, hay vậy là nó bắt đầu na ná giống Yugi ở đấy. Yugi là không bị giới hạn phải vùng hay khu vực gì cả, đâm ra là người ta có thể chọn thoải mái. Thì con Jhin này là con đầu tiên, khá là đỉnh cao đấy. Rồi, ok, hết rồi. Vậy là clip đến đây là hết rồi. Anh em nếu mà thấy hay thì lại cho mình xin like, share, comment gì đấy. Xong rồi ý kiến của anh em thế nào, mọi người cảm giác về cái con đường anh hùng mới như nào, hoặc là anh em có thể dự đoán chiêu của con Jhin các thứ như nào không. Nếu mà thật ra nếu muốn biết ấy, thì chắc phải tầm đến tháng 4 cơ. Đến tầm tháng 4 ấy thì mình may ra mình sẽ biết được chiêu của con Jhin thế nào. Còn bây giờ còn là quá sớm anh em nhé. Ok, thì chắc là mình sẽ để cái clip full đằng sau, anh em thích xem thì xem nốt nhé. Ok, bye bye. Unlike, must be some magic about. Here in your time of need. Bravo, China! Hi, I'm Andrew Yip, Design Director for Legends of Runeterra. I want to introduce you all to Brett Freeman, Director of Strategy, and Dave Guskin, Game Director. Today, we're going to chat about our approach to PvE moving into 2022. We'll also share some details about competitive and updates to our release and balance cadence throughout the new year. 2022 will be a transformative year for lore. We spent 2020 focused on launch, and 2021 was all about exploration, discovering what was possible with new game modes like the Path of Champions. But now that we've laid the groundwork, we want to build on everything we've learned. And from what we've seen, you're ready for that too. In fact, more of you are playing the Path of Champions than all other game modes combined. And we've also seen nearly double the amount of players since the mode launched. We hear you loud and clear, and we're already exploring ways to improve the features you're enjoying most. Before Dave walks you through how we'll do that, let's take a look at some highlights since launch. That's how we do things in Bilgewater. What would you ask of a man with nothing? To die with honor. We're getting hot, hot, hot! Sentinels, carry the darkness! Fight for the light! Oh my, what's the correct protocol here? Tomorrow has never looked so good! Alan is your first ever Legends of Runeterra World Champion. It's awesome to see all the enthusiasm, and there's so much more to look forward to. Heading into 2022, the team is focused on bringing you even more storyful adventures and refining the single-player narrative experience with new champions. Then, later this year, we're going to shift our attention to new PvE features, so there are always exciting challenges waiting for you. The Path of Champions was our first attempt in introducing this type of progression system, and since launch, we've learned a lot from your feedback. With that in mind, we're planning to remake the game mode to be even more immersive and rewarding in the next release. Instead of playing through the same campaign for all champions, we want to give each champion an experience unique to their story. And progression will mean more than just leveling up or getting new relics. You'll be able to chase specific items for new builds and customize how your champion legend plays through upgrades that are more intentional. For example, maybe you want to swap cards in your starter deck, or change to improve your passive powers. We're working on ways to give you more ownership over how your champion's story plays out. Now, an overhaul like this is going to require a progression reset, but that won't happen until the spring, so keep the feedback coming in the meantime. The team wants to hear from you so we can make the Path of Champions the best it can be. As our priorities shift for all this new content, some features like expeditions will churn out until we have a chance to reimagine a draft-like PvP experience. But as of February 15th, we've uncapped the number of times we can get weekly rewards, so if you've got tokens left, make sure you get your last runs in before the spring update. Thanks again, and stay tuned for more PvE news in the coming months. Now Andrew will take you through the rest of the roadmap for 2022. Thanks, Dave. First, let's talk content cadence. Bandle City marked our final region, so we won't have the same update schedule as we've had in the past. After A Curious Journey, we want to focus on standalone expansions that each explore something new.
These won't always be the same size or even shape, and they'll add champions to both PvP and PvE. It's important to highlight that Runeterra is so much more than just a collection of regions. There are many champions who wander from place to place or have conflicting loyalties. Champions that could also bring unique mechanics and depth to gameplay. We're calling these Runeterra champions, and they'll break out of traditional region rules. So how do these Runeterra champions work? Well, luckily, one of them has kindly offered to give you a peek behind the curtain. You've probably heard of him. Jhin the Virtuoso. Art requires a certain cruelty. Each Runeterra champion has specific deck building rules that are unique to them. As an example, putting Jhin in a deck allows you to include cards with skills from all other regions. This opens up a ton of new ways to strategize, and we can't wait for you to see how other Runeterra champs will shake up deck building in expansions to come. Next, a quick update on competitive in 2022. Seasonal tournaments are here to stay, and the best players on each shard will be able to compete for prizes, glory, and a chance to enter into our 2022 World Championship. However, this year, we're no longer holding official broadcasts for each seasonal tournament. Instead, we're going to double down and devote all of our efforts to Worlds this year to make sure it's the best experience possible. Lastly, I want to talk about our balance cadence. We just saw a massive balance patch drop with over 30 new changes, and you can expect more patches like this every other month. Thanks to your input, we've brought some familiar faces and strategies like Control back into the limelight, and also adjusted some archetypes to more reasonable power levels, like Azarelia, Yordles, and Kinku Wayfinder, who as it turns out was really just 3 Teemos in a trench coat. Nothing like the great outdoors! Beyond our updated cadence, we're always keeping an ear to the ground to solve emergent issues, even if they fall outside of a scheduled patch window. So keep that feedback coming, and the team will keep making adjustments so the game stays fresh and fun to play. Now here's Brett to wrap things up. With all the new content Andrew just talked about, we know you're wondering about rotation. So here's the official stance. It's complicated, especially for a game like ours, which relies on champions and their supporting cards. We understand the problems that rotation can solve and are keeping a close eye on them. By the way, you might have noticed a different loading screen last time you logged in. Or maybe you used the colorblind mode released last year. Or seen how Click UI has expanded beyond labs for better accessibility. We definitely want to keep releasing these kinds of quality of life updates where we can in 2022. Finally, let's take a look at where personalization is headed this year. We want to continue making richer, more dynamic skins that have custom animations. Onward, everybody! The horizon calls! Is it the mustache? Who knows? Better! Brighter than before! We're also planning to add themed champion spells to all of the existing epic skins in April. Additionally, we'll release free Arcane Jinx and Vi skins to celebrate Lore's 2nd anniversary in that same patch. Lastly, if you're enjoying the Arcade Battle event, keep an eye out for more events later this year, including Pulsefire in the spring. That's all we can tell you for now. There's so much to be excited about this year, and the team can't wait to share more with you in the coming weeks and months. With your feedback and support, Legends of Runeterra has grown into something that we never could have imagined 2 short years ago. It's been a journey, but the real adventure was the Lux emotes that we endured along the way. Thanks for watching, and we'll see you next time.